Xin chào, đây là Code on Sunday. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục làm ứng dụng for room sử dụng Block và Nest.js. Chúng ta sẽ hoàn thiện tính năng register và bổ sung cho nó một tính năng rất hay, đó là sau khi user register thành công, user sẽ được đưa về trở lại màn hình login và đồng thời hai ô input ở màn hình login sẽ được tự động điền username và password mà user vừa tạo ra. Trong khi xử lý tính năng này, chúng ta cũng sẽ đồng thời học được cách sử dụng part và part of ở trong Flutter. Tiếp theo là cách áp dụng hàm toJSON. Ý nghĩa của nó là gì? Rồi chúng ta cũng sẽ refactor lại code một chút để làm cho nó dễ đọc hơn bằng cách sử dụng những cái helper methods. Chúng ta cũng sẽ thay thế block builder bằng hàm context.watch. Và còn một số kiến thức nữa chúng ta sẽ được học trong khi làm cái tính năng mà mình vừa nói vừa nãy. Ok, để bắt đầu chúng ta hãy bắt đầu viết code từ tầng API client trước. Trước đó chúng ta đã có hàm login để gọi lên API login. Bây giờ chúng ta sẽ implement hàm register để gọi lên API register. Ở đây hàm register sẽ nhận vào tham số là một register DTO hay còn gọi là data transfer object. Chúng ta đã nói đến cái loại object này ở trong những video trước. Bây giờ chúng ta sẽ phải tạo ra một loại là register DTO và trong này chúng ta sẽ định nghĩa cho nó hai thuộc tính, đó là username và password. Chúng ta cũng sẽ tạo ra một constructor cho những cái fields này. Ok, và chúng ta sẽ quay trở lại hàm register. Ở đây chúng ta sẽ truyền cho nó tham số có kiểu là register DTO. Khi đã nhận được tham số này, chúng ta sẽ thực hiện việc gọi lên API bằng cách sử dụng DO. Phần implementation cho hàm này cũng khá là tương đồng với phần implementation của hàm login thôi. Tuy nhiên ở đây chúng ta sẽ cải tiến nó một chút. Vậy cải tiến như thế nào? Thay vì điền từng thuộc tính của register DTO vào đây, chúng ta sẽ đưa nó ra một hàm riêng biệt của register DTO và chúng ta sẽ gọi hàm này là hàm toJSON. Hàm này sẽ trả về một cái map. Hàm này sẽ làm nhiệm vụ tương tự như phần code ở bên này thôi. Và đây chúng ta sẽ sử dụng hàm toJSON bằng cách là chúng ta gọi đến nó như thế này thôi. Vậy tác dụng của việc sử dụng hàm toJSON này là như thế nào? Thì các bạn có thể thấy là cái phần implementation cho hàm này nó sẽ nằm ở bên class register DTO chứ nó không nằm ở bên API client nữa. Vậy thì nếu mà giả sử cái yêu cầu đầu vào cho cái API register này nó thay đổi, giả sử không phải nó yêu cầu mỗi username và password mà nó yêu cầu một số cái field nữa thì chúng ta sẽ đi vào cái file register DTO này và chúng ta chỉ việc sửa hàm gì? Hàm toJSON. Và chúng ta nhận thấy là cái việc sửa code ở trong một cái file ngắn như thế này nó sẽ đơn giản hơn nhiều so với việc là chúng ta đi tìm đến cái phần nào mà gọi đến API register ở trong cái file này và chúng ta sửa. Nguyên cái việc mà chúng ta nhìn một cái file như thế này nó đã khó nhìn hơn là chúng ta nhìn một cái file ngắn như này rồi. Như vậy tóm lại ở đây chúng ta đang áp dụng nguyên tắc separation of concern là chúng ta phân tách cái vấn đề mà mỗi một cái thằng nó giải quyết ra. Ok, và ở đây thì chúng ta cũng có thể sử dụng hàm toJSON. Như vậy chúng ta sẽ vào login DTO và chúng ta cũng viết cho nó một hàm toJSON. Và ở đây chúng ta sẽ thay thế cái object này, cái kiểu map này bằng một cái hàm là toJSON. Ok. Vậy là chúng ta đã xong việc ở tầng API client. Bây giờ chúng ta hãy đóng tất cả những file này lại và chúng ta sẽ mở file gì? Auth repository. Bây giờ ở trong này chúng ta cũng sẽ viết thêm một cái hàm để gọi đến hàm register của API client. Ở đây chúng ta sẽ tạo ra một hàm register cũng nhận vào username và password. Và ở đây chúng ta sẽ truyền một cái register DTO cho gì? Cho hàm register. Và cái luồng xử lý thì nó cũng tương tự như hàm login thôi. Tất nhiên là không có cái đoạn xếp token này, tại vì đoạn này là chưa login nên chưa có token. Vậy là xong phần repository. Bây giờ chúng ta sẽ mở file gì? Auth event và chúng ta sẽ định nghĩa một vài cái event cho việc register. Ở đây ở trong video trước thì chúng ta đã định nghĩa sẵn một cái event là auth register started, tương tự như event auth login start ở trên này. Đó là khi mà chúng ta nhấn vào cái nút submit này thì chúng ta sẽ bắn một cái event auth register started cho block kèm theo username và password mà user đã nhập vào đây. Ok, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ mở auth block lên và chúng ta sẽ xử lý nó. Ở đây chúng ta cũng đã định nghĩa cái hàm onRegister started để xử lý sự kiện này. Tuy nhiên thì chúng ta chưa có phần body của nó. Bây giờ chúng ta sẽ viết code cho phần body. Vậy thì tương tự như khi chúng ta xử lý sự kiện login, chúng ta cũng sẽ bắn ra một cái state là register in progress. Sau đấy thì chúng ta sẽ gọi đến hàm register của repository. Tất nhiên là ở đây chúng ta sẽ phải await nó và chúng ta sẽ phải chuyển hàm này thành hàm async.
Tiếp theo thì chúng ta cũng sử dụng switch case với pattern matching để mà chúng ta trả về những cái state khác nhau cho từng loại result. Nếu mà success thì chúng ta bắn state là login success, mà fail thì chúng ta bắn state là không phải login mà là register. Ok, vậy thì đến đây chúng ta sẽ vào file state để chúng ta định nghĩa một vài cái state cho cái hành động register này. Thì tương tự như login, chúng ta cũng sẽ có register in progress, register success và register failure cho trường hợp lỗi. Và ở bên này chúng ta sẽ sử dụng là auth register success và đây là register failure. Và tất nhiên là chúng ta cũng phải định nghĩa một cái biến là result để chúng ta lưu lại cái kết quả. Sau đó chúng ta thì sử dụng result ở đây, lấy ra message. Ok, như vậy là cũng đã xong phần block. Bây giờ chúng ta có thể cải tiến một chút bằng cách chúng ta sẽ sử dụng hai cái từ khóa là part và pattern. Vậy hai cái từ khóa này có tác dụng gì? Ở đây chúng ta có thể thấy là ở trong block chúng ta phải import auth event và auth state và auth repository. Và ở ngoài tầng widget, ở tầng widget, khi mà chúng ta sử dụng đến auth event, ví dụ như là ở màn hình login screen, chúng ta cũng sẽ phải import auth event và auth state. Vậy thì có một cách để chúng ta không cần phải import hai cái file này mà chúng ta vẫn sử dụng được những cái kiểu auth event và auth state. Đó là ở trong file auth block này, chúng ta sẽ định nghĩa là cái file block này nó giống như là một cái thư viện và nó sẽ bao gồm nhiều phần. Phần đầu tiên là nó sẽ bao gồm file auth event.dat. Tiếp theo nó bao gồm file auth state. Như vậy là chúng ta đã định nghĩa xong một chiều của cái thư viện này. Bây giờ chúng ta sẽ định nghĩa tiếp chiều ngược lại. Chiều ngược lại là gì? Là chúng ta vào file auth event. Và ở đây chúng ta sẽ sử dụng từ khóa là part of. Thì chúng ta sẽ định nghĩa chiều ngược lại, đó là file auth event này cũng là một phần của thư viện auth block. Tương tự như vậy chúng ta sẽ làm với file thì auth state. Ở đây chúng ta cũng sẽ định nghĩa là file auth state này là một phần của file auth block của thư viện auth block. Ok. Như vậy là sau khi chúng ta định nghĩa cái mối liên hệ giữa các file với auth block như vậy thì chúng ta có thể thấy là ở đây nó báo đỏ, tức là chúng ta không cần phải tự import hai cái file vào đây nữa. Mặc định compiler nó sẽ hiểu rằng là gì? Những cái code ở trong file auth block, file auth event và file auth state này gần như là nó thuộc cùng một cái file và chúng ta không cần phải import vào đây nữa. Nhờ vậy khi chúng ta sử dụng đến auth event và auth state ở màn login screen, chúng ta cũng không cần phải import hai cái file này vào đây nữa, auth event, auth state vào đây nữa. Chúng ta chỉ cần auth block thôi. Vậy ngoài việc giảm thiểu cho chúng ta một số dòng import thì nó còn có tác dụng gì nữa? Thì có một cái ý nghĩa lớn hơn ở đây, đó là nó giữ cho cái interface của toàn bộ những cái phần feature liên quan đến authentication này được thể hiện ra bên ngoài thông qua một file duy nhất, đó là auth block. Điều này có ý nghĩa gì? Giả sử như chúng ta có nhiều project, các project đều dùng chung đến cái logic của auth block, đều dùng chung đến event và state và thậm chí là cả repository và API client. Tóm lại là dùng chung toàn bộ những thứ của feature authentication này. Khi đó chúng ta có thể tách toàn bộ code của phần authentication này thành một package và chúng ta sử dụng package đấy như nào? Chúng ta chỉ việc import vào đây, chỉ việc import một file duy nhất, đó là auth block vào đây là chúng ta đã có thể truy cập được đến tất cả những cái kiểu khác, ví dụ như là event và state. Và nếu mà cái phần code ở trong cái package này, ở trong phần authentication này nó thay đổi, mình có thêm file hay mình có bớt file hay mình có di chuyển các class giữa các file thì không bao giờ chúng ta phải đổi cái phần code import ở những nơi mà chúng ta sử dụng đến cái package này. Chúng ta luôn luôn chỉ cần một dòng import duy nhất, đó là auth block. Ok, vậy đó là tác dụng của hai cái từ khóa là part và part of. Bây giờ trước khi xử lý nút submit của màn hình register, chúng ta sẽ có một việc phải xử lý, đó là ở trong màn hình login screen này, chúng ta có một lỗi ở đây. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta đã bổ sung một vài state cho cái sự kiện register. Các bạn thể để ý ở đây là ban đầu chúng ta chỉ có 4 state thôi và hàm switch này nó đã handle đủ 4 trường hợp. Tuy nhiên bây giờ chúng ta đã có thêm 3 state nữa.
Và hàm switch này như vậy là nó đã handle thiếu. Bởi vậy chúng ta phải thêm một trường hợp là default. Default thì sẽ chỉ trả về một cái container hoặc là một cái size box. Tóm lại là chúng ta sẽ không để ý đến những cái state khác. Bởi vì ở cái màn hình login screen này thì nó cũng không xử lý cái sự kiện gì của register cả. Ok, bây giờ chúng ta sẽ implement UI cho từng cái trạng thái của hành động register ở bên widget register screen này. Đầu tiên chúng ta hãy xóa phần import auth event này đi. Chúng ta không cần nó nữa. Tiếp theo, ở hàm build, ở đây chúng ta đang có cái form register. Chúng ta có hai ô input và một cái nút submit. Như vậy là chúng ta vẫn chưa xử lý những cái trạng thái như là in progress hoặc là failure. Bây giờ chúng ta hãy nhớ lại cách chúng ta implement ở bên màn hình login trước. Ở bên màn hình login, đầu tiên chúng ta sẽ lấy ra auth block và chúng ta sử dụng block builder để chúng ta lắng nghe các cái trạng thái của auth block và chúng ta sẽ build widget tương ứng với các trạng thái đó. Như vậy, đây là một cách để lắng nghe block. Tuy nhiên, cách này có một vấn đề, đó là những cái phần code của hàm builder này nó sẽ bị lùi vào sâu. Nó sẽ bị phân tầng thành từng cấp ở đây. Và như vậy thì sẽ làm code hơi khó đọc một chút. Vì vậy chúng ta sẽ có cách thứ hai, đó là chúng ta sử dụng hàm context.watch để chúng ta lắng nghe sự thay đổi những cái state. Vậy chúng ta sẽ lắng nghe ở đâu? Chúng ta sẽ lắng nghe ở hàm build. Ở trong hàm build này, chúng ta sẽ tạo ra một biến mới gọi là auth state và chúng ta sẽ lấy cái state này từ auth block và chúng ta sẽ lại lấy auth block bằng cách là chúng ta gọi hàm watch. Ok, khi đã có auth state rồi, chúng ta sẽ chỉ định từng widget tương ứng với từng state. Ở bên login screen, chúng ta làm như thế nào? Chúng ta có thể thấy là ở đây, ở trong hàm build, chúng ta sẽ tạo ra một số widget tương ứng cho từng state. Tuy nhiên, code này sẽ hơi khó nhìn một chút bởi vì nó sẽ bị thụt lùi vào theo cái level của hàm build. Cho nên là các bạn phải thấy là cái cây ở đây nó đi ra phía bên phải rất là nhiều và nó sẽ hơi khó đọc. Vì vậy, đối với màn register screen này, chúng ta sẽ làm theo cách khác và một lát sau chúng ta sẽ áp dụng cách đấy cho màn login screen. Vì vậy, ở bên màn register screen, chúng ta hãy sử dụng một cách khác. Đó là chúng ta hãy sử dụng các helper method trả về widget để chúng ta build ra những cái widget tương ứng với từng cái trạng thái. Ví dụ trạng thái đầu tiên là initial register widget. Ở đây chúng ta sẽ return ra cái gì? Ở đây chúng ta sẽ return ra cái form register. Thì chúng ta sẽ chỉ việc là copy cái widget này và chúng ta return ra ở đây. Rồi, như vậy là chúng ta đã return ra toàn bộ cái form ở trong cái autofill group widget này. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ build một cái widget nữa. Tuy nhiên trước cái build thì chúng ta có thể trả về tạm một cái container ở đây. Ok, bây giờ chúng ta sẽ viết một hàm build cho trạng thái in progress và một hàm build cho trạng thái failure. Thì hai cái trạng thái này UI của nó cũng khá là giống bên login thôi. Vì vậy là chúng ta có thể copy đoạn code này và chúng ta ném sang đây. Ok, vậy ở chỗ này chúng ta sẽ ghi tên hàm này là hàm build in progress register widget và hàm này chúng ta cũng sẽ return ra một cái widget. Rồi, và ở đây hàm failure widget thì chúng ta cũng sẽ đổi tên nó thành là hàm gì? Build. Chúng ta cũng sẽ đổi tên nó thành hàm là build failure register widget. Nó sẽ nhận vào một cái message là string và nó sẽ trả về cho chúng ta một cái column. Ok. Rồi và ở đây chúng ta thiếu implement hàm handle retry. Vì vậy chúng ta cũng sẽ lấy hàm handle retry của login screen sang và chúng ta sẽ để nó lên trên này. Ok, vậy là chúng ta đã có đủ 3 hàm cho 3 trạng thái. Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng những cái hàm này bằng cách ở đây chúng ta hãy định nghĩa một cái biến là register widget và chúng ta sẽ gắn nó bằng từng cái widget tương ứng với từng cái trạng thái. Ở đây chúng ta sẽ sử dụng một cái switch case expression. Chúng ta sẽ switch từng trạng thái của auth state và chúng ta sẽ kiểm tra trạng thái đó. Nếu nó là auth initial thì chúng ta sẽ trả về
thì chúng ta sẽ gọi đến hàm build initial register widget, tương tự với những trạng thái khác. Ở đây trạng thái của nó là phải là odd register in progress và trạng thái gì? Odd register failure. Và chúng ta cũng có một trạng thái cuối cùng, đó là trạng thái success. Ở trong trạng thái này thì có thể chúng ta sẽ chỉ cần return lại một cái container thôi. Và ngoài ra thì chúng ta cũng có những trạng thái khác của authentication mà chúng ta không muốn handle ở đây. Vậy chúng ta sẽ trả về một container. Tiếp theo chúng ta phải đọc cái giá trị message ở trong state failure này để chúng ta có thể truyền cho hàm build failure register widget. Vậy thì chúng ta sẽ sử dụng pattern matching của ngôn ngữ Dart. Ở đây chúng ta sẽ viết tên của cái biến đó là message và chúng ta sẽ định nghĩa ra một cái biến khác để lưu cái giá trị của cái thuộc tính message của register failure. Ở đây tên biến của chúng ta là MSG thì chúng ta sẽ sử dụng tên biến này để chúng ta truyền vào cho hàm. Ok. Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng register widget này ở bên dưới thay cho cái container để chúng ta đặt vào. Bây giờ chúng ta hãy thử. Chúng ta hãy điền một cái tên vào đây, ví dụ như là on Sunday 2 và chúng ta submit. Chúng ta thấy là nó đã hiển thị trạng thái lỗi. Đó là user đã tồn tại. Vậy chúng ta hãy quay lại và chúng ta sẽ điền một cái tên khác vào đấy. Chúng ta sẽ submit và nó không hiện ra gì nữa bởi vì đây là trạng thái success. Ở trạng thái success chúng ta chỉ hiện một container thôi. Ok, vậy chúng ta hãy tổng kết lại đoạn vừa rồi. Đó là chúng ta đã sử dụng những cái helper method để chúng ta return lại những cái widget tương ứng với từng trạng thái. Và bằng cách sử dụng helper method như thế này, chúng ta có thể thấy là code của chúng ta đỡ bị lùi sâu vào bên trong như là ở bên màn hình login screen. Ở đây các bạn thấy là cái tầng nó rất là sâu về phía bên phải. Còn ở bên này, chúng ta thì thấy là code khá là dễ đọc hơn. Nó không bị lùi sâu như vậy. Ok, bây giờ chúng ta hãy xử lý cái sự kiện mà khi register thành công thì làm gì? Về cơ bản, khi register thành công thì chúng ta sẽ không render ở màn hình register nữa, mà chúng ta sẽ gọi đến một cái hàm để đi đến màn hình login. Vậy làm thế nào chúng ta có thể gọi được một hàm khi mà state của block thay đổi? Vậy trong trường hợp này chúng ta có thể sử dụng widget block listener. Ví dụ trong trường hợp này chúng ta có thể gói toàn bộ register widget ở bên trong một cái block listener. Vì vậy chúng ta có thể thay từ khóa final ở đây bằng var để sau đó chúng ta có thể tiếp tục gán lại giá trị cho register widget bằng một cái block listener. Và ở trong này chúng ta sẽ định nghĩa một cái hàm listen. Cái hàm này sẽ được gọi khi gì? Khi trạng thái của block thay đổi. Ở đây chúng ta sẽ định nghĩa ra cái loại block mà chúng ta đang lắng nghe, đó là hot block. Và đồng thời chúng ta cũng sẽ định nghĩa cái loại trạng thái mà chúng ta đang lắng nghe, đó là hot state. Ok. Ở đây chúng ta sẽ truyền vào một cái hàm listener. Nó sẽ nhận vào context và state. Ok. Và ở đây chúng ta sẽ kiểm tra điều kiện nếu state là authorizer success thì chúng ta sẽ đi đến màn gì? Không phải màn home mà là màn login. Chúng ta sẽ đi đến màn login. Ok. Chúng ta có thể bọc bất cứ widget nào ở bên trong block listener. Trong trường hợp này, chúng ta sẽ bọc register widget. Đơn giản là vì sao? Đơn giản là vì nó dễ đọc thôi. Bởi vì là nếu chúng ta bọc block listener ở xung quanh scaffold hoặc là bất cứ widget nào dưới này thì nó sẽ làm tăng thêm một cái level indentation, một cái level làm cho cái code này bị lùi về phía bên phải. Và như vậy sẽ làm code khó đọc hơn một chút. Vì vậy chúng ta sẽ sử dụng nó ngay ở đây. Ok, bây giờ hãy thử lại nhé. Bây giờ màn register chúng ta sẽ đăng ký một tài khoản nữa và chúng ta nhấn submit. Các bạn sẽ thấy là nó đã đi thành công tới màn login. Ok, vậy là chúng ta đã học được cách sử dụng block listener. Bây giờ còn một việc tiếp theo nữa đó là chúng ta muốn điền những cái username và password vào những cái ô input của màn login khi mà chúng ta đã đăng ký thành công. Ví dụ chúng ta đăng ký thành công với tài khoản là on Sunday 3. Thế thì khi quay trở lại màn hình login, nó cũng phải tự động điền cái giá trị là on Sunday 3 vào ô username và cái password tương ứng và chúng ta sẽ việc ấn nút Go để đi tới cái màn home của app. Vậy thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Chúng ta có nhiều cách để xử lý. Tuy nhiên ở đây mình muốn sử dụng một cách mà chỉ liên quan đến block thôi, chứ không liên quan đến Navigator hoặc là Go Router. Vậy chúng ta sẽ làm như thế nào? Vậy đầu tiên chúng ta hãy định nghĩa một loại event mới. Chúng ta sẽ kéo lên trên. Ở phần login này chúng ta sẽ định nghĩa một loại event mới. Đó là hot login pre
Field. Và ở event này, chúng ta cũng sẽ truyền cho nó username và password. Vậy cái event này sẽ dùng để làm gì? Event này sẽ dùng để truyền user và password vào cho state mới của block. Vì vậy chúng ta sẽ tạo ra một cái state mới. Đó sẽ là một trạng thái của login. Nó sẽ là auth login initial. Và trong cái trạng thái này chúng ta sẽ định nghĩa hai cái thuộc tính là username và password. Và ở bên trong block, ở bên auth block, chúng ta sẽ định nghĩa cái hàm để xử lý cái sự kiện auth login prefill. Vậy ở trong hàm on login prefill này chúng ta làm gì? Chúng ta hãy đi xuống đây. Ok, ở trong hàm on login prefill này, chúng ta sẽ emit ra state gì? Là cái state chúng ta vừa định nghĩa, đó là auth login initial. Và trong state này chúng ta sẽ truyền cho nó username. Username chúng ta sẽ lấy từ cái event kích hoạt cái trạng thái này. Và password cũng vậy. Rồi, vậy thì cái event auth login prefill và cái state auth login initial này được sử dụng như thế nào? Chúng ta hãy cùng quay lại màn register screen. Khi mà chúng ta nhận thấy là state đã được chuyển qua success và chúng ta muốn thực hiện một hành động gì đấy, như là đi tới màn hình login, thì đồng thời chúng ta cũng sẽ bắn một event ngược trở lại cho block. Ở đây chúng ta sẽ lấy ra block và chúng ta sẽ bắn cái event là gì? Auth login prefilled. Và chúng ta sẽ truyền cho nó username và password là những giá trị text hiện tại ở IO input. Rồi, và khi chúng ta bắn event này thì ở bên trong block như chúng ta vừa viết, đó là nó sẽ gọi đến hàm onLogin prefilled và nó sẽ đổi state của block này trở thành state là gì? Auth login initial với username và password như chúng ta vừa truyền vào. Và đồng thời nó cũng đi đến màn hình login. Vậy thì chúng ta hãy mở màn hình login lên. Và ở trong này chúng ta sẽ làm gì? Khi kéo lên trên này chúng ta có thể thấy là hai cái biến controller này đang có giá trị mặc định là rỗng. Vậy nếu chúng ta muốn preview, chúng ta muốn điền trước cái giá trị cho higher input thì chúng ta phải sửa đổi hai cái giá trị ở đây. Vậy chúng ta sẽ làm như thế nào? Chúng ta sẽ đọc hai giá trị đấy ở trong state của block. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ phải lấy ra block. Chúng ta sẽ sử dụng hàm context.read để chúng ta lấy ra block, auth block và chúng ta lấy ra state của nó. Rồi, tuy nhiên để đọc được context thì chúng ta phải sử dụng từ khóa let ở đây. Nó sẽ cho phép chúng ta khởi tạo giá trị cho cái biến controller này ở một thời điểm nào đấy trong tương lai, chứ nó sẽ không khởi tạo luôn ngay khi mà chúng ta tạo ra một object state mới. Điều đó sẽ giúp chúng ta truy cập được đến context, bởi vì context sẽ chưa có ngay từ đầu. Nó sẽ chưa có khi mà object state này được khởi tạo. Và bởi vì code ở đây hơi dài cho nên là chúng ta có thể chuyển cái phần lấy state này lên trên. Chúng ta cũng sẽ lại định nghĩa một cái biến final nữa. Và ở đây chúng ta sẽ lấy trạng thái auth state. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đọc giá trị username của auth state ra. Chúng ta cũng có thể lại sử dụng pattern matching ở đây. Switch auth state, chúng ta sẽ kiểm tra auth state. Nếu mà nó là trạng thái auth login initial thì chúng ta sẽ lấy ra username. Chúng ta sẽ lại định nghĩa một cái biến để lưu giá trị username. Và chúng ta sẽ sử dụng cái giá trị này để làm cái giá trị mặc định cho controller này. Còn ngoài ra, nếu vào trường hợp khác thì chúng ta sẽ trả về một cái string rỗng. Ở đây chúng ta hãy thử thêm một số phẩy để cho nó xuống dòng. Và chúng ta sẽ thấy là dễ nhìn hơn. Như vậy là giá trị text default, text mặc định của controller đã được gán bằng giá trị username nếu auth state là auth login initial. Và giá trị username được lấy từ đâu? Lấy từ thuộc tính username của cái state này. Còn nếu không thì nó sẽ gán một cái giá trị rỗng cho giá trị mặc định text của editing controller. Ok, vậy tương tự như vậy chúng ta sẽ làm cho password controller. Ở đây chúng ta cũng sẽ sử dụng switch case để kiểm tra auth state. Và ở đây thay vì lấy username thì chúng ta sẽ lấy password. Và chúng ta đừng quên từ khóa let ở đây. Ok. Và bây giờ chúng ta vừa mới giới thiệu một cái trạng thái mới, đó là auth login initial. Thế thì ở bên màn hình login chúng ta cũng sẽ phải xử lý cái trạng thái này. Kéo xuống bên dưới chúng ta sẽ kéo xuống đến cái đoạn mà chúng ta định nghĩa những cái widget tương ứng cho từng trạng thái. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ phải thêm một trạng thái nữa, đó là auth login initial. Và ở trong trạng thái này
chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ trả về cái initial login widget. Chúng ta sẽ chuyển nó lên đây cho nó gần với trạng thái auth initial. Tức là cả hai cái trạng thái này chúng ta cùng trả về một cái widget giống nhau. Chỉ khác là cái giá trị mặc định của editing controller nó khác nhau thôi. Ok. Bây giờ chúng ta hãy restart lại. Vậy mặc định ban đầu là chúng ta vào màn hình login, nó trạng thái là gì? Auth initial. Và chúng ta sang màn hình register và chúng ta sẽ điền một cái tài khoản nữa. Có lẽ là phải là on Sunday 5. Ok, và các bạn thể thấy là khi mà nó đẩy sang màn hình login thì nó tự động điền username và password vào đây. Và lúc này màn hình login đang ở trạng thái gì? Trạng thái auth login initial. Ok, vậy là chúng ta đã làm xong cái tính năng register và đồng thời là tự động điền giá trị username và password ở màn hình login sau khi register thành công. Việc của bạn tiếp theo là hãy refactor cái màn hình login screen này để sử dụng helper method giống như bên màn hình register để cho code của chúng ta dễ đọc hơn một chút. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.